bỏ quýt đi ra. Không. Có mẻ không? Xin Thảo có biết mẹ đó. Nó rượu rồi nó mùi quá, con không ăn. Lọc cái mẹ ra ít. Mẹ xin Thảo thuộc cái xin hoa. Trời ơi, xong đâm một đêm đi rồi chứ. Con đây cho nó bẩn. Để vậy. Con lấy thôi chứ bệnh gì. Mình mua được nhiều đường đâm hết rớt ra ngoài nữa rồi còn gì nữa. Nó làm nhổ lông này nó nhổ lông bằng máy rồi rửa sạch sẽ nó khò luôn.